Thế cả nhà cháu bảo đi đâu con? Đi lên trên nhà trọ ở đấy. Thế sao lại cho con ở đây một mình? Mẹ đây, mẹ bên đây làm ầm lên không, bây giờ họ có ở đây đâu. Thế tí tí nữa là bố lên giờ thì xem gặp bảo xem nào. Xem nó thay đổi bố thế nào. Thì thế nào sao lại chuyển cả nhà lên đây? Chú tính thế này không được thì phải đi kiểm phương tiện ở của nó chỗ đấy thì không làm này không an toàn. Cháu mà làm thật ấy, nộp đơn đây là cháu cái sinh ấy, con gái của chú là người phải chịu tội đấy, người có tội đấy. Cứ bỏ mình ở dưới này, mình chạy lên trên. Đây là mình chán. Bảo đưa mình xuống đây ở với mình chạy xuống. Đây là một ít rau để ăn chơi. Đây rau gì không? Phải đâu hết rồi. Không biết làm sao này. Con mình 4 tháng rồi mà bụng nó còn bé tí. Nên bảo chả đưa mình đi khám. Con có bị làm sao không? Có cái gì ăn? Cái này thì xào ăn. Ngọt này non này nó ngon thế. Nó biết rồi xào ăn. Tỏi thì xào.
Nhà bẩn lắm. Lời thật sự. Ở thế này không biết sống được đến bao giờ nữa. Chẳng đồ ăn mà làm thấy khó này. Đứng cái bếp thôi cũng khó. Không cháy nữa nhỉ. Rằng nãy mình đi hái rau mình bắn lửa to rồi, vì đến đây là tắt lửa rồi. Không cháy rồi. Cái gì tốt cháy. Thích cái này thì tốt. Gió thế. Cái rau này mình ngon lắm. Mình lên ăn sống bây giờ, thèm nấu bây giờ. Bếp mai còn chả thấy cháy. Thơm á.
cái gì đấy? Đang rau khoai lang. Rau khoai lang đi, con cơm à? Dạ con ăn rồi mà bây giờ phải đói luôn, con hỏi được ăn. Thế gia đình cháu bảo với đâu hết rồi, thấy có ai? Đây đấy thì thấy một mình con ở đây. Họ đi chỗ khác ở hết. Nó phải đi chỗ khác ở. Thế cả nhà cháu bảo đi đâu con? Họ đi lên trên nhà trọ ở hết rồi. Cho con ở đây một mình. Thế sao lại cho con ở đây một mình? Cái chuyện mẹ đây, mẹ về đây xong làm ầm lên, xong bây giờ họ có ở đây rồi. Hôm nọ với mẹ sang mẹ này vẫn là sang nữa à? Vâng. Thế bảo đừng có sang nữa cơ mà sang cái gì lắm thế? Mẹ cứ bắt anh bảo đi bỏ cái chị kia, xong rồi anh bảo tức quá thì bỏ lên trên chỗ nhà trọ chắc con ở kia ở rồi. Thế nó đi lên trên ở đâu? Thế con mình ở đây nó có mua cái gì về cho con ăn không? Hay là về có về quan tâm đến con suốt không? Không biết đâu. Sáng nay anh ấy vừa đi. Nó đi làm chưa về đâu mà. Đi lên trên đấy ở chứ có đi làm đâu. Thế rất là đi làm à không? Đi trên ở gì? Lúc sáng thì anh đi làm về xong rồi về đến nhà rủ cả nhà đi lên trên đấy ở luôn. Lên trên nhà trước bố đi đuổi con xuống đấy á? Vâng. Con đòi đi theo lên trên đấy mà anh bảo có cho đi đâu. Đuổi con xuống đây. Thế bây giờ mình ăn cái gì? Thế ăn với khoai lang này thôi á? Không có cơm, không có cái gì thì mà ăn à con? Lúc trưa thì anh bảo có mang đồ ăn xuống cho con rồi. Ừ. Mà bây giờ con thấy đói thì con lại ăn. Thế hôm nọ ở nhà bố mấy hôm trước bố đi có việc đi xa tí đi bảo ở nhà để có đi sang bên kia nữa. Con nó không muốn về thì cứ cho nó ở đấy nó chăm sóc là được rồi. Chắc là bố đi mới sang đây sao mà. Chứ mẹ nói là Không thấy nói gì đâu. Thế hôm nay bố bàn bạc với mẹ với bố xong rồi. bố bàn bảo đừng có sang đấy nữa, không phiền nhà nó nữa. Nó có nói gì đâu, bây giờ nó chăm sóc con mình rồi. Mày cứ muốn sang bảo không sang nữa để cứ ở nhà nhá, anh đi có việc. Bây giờ mày cứ sang nó cứ sồn nó cứ như thế thì nói sang nhà nó bảo nó cứ thế này, xong mấy hôm gia đình cháu bảo nó không chăm sóc con thì làm nào còn. Thế con mình nói hôm nay mẹ đi đâu? Thế sáng nay thấy ngủ dậy xong là ăn cơm sáng xong là thấy cái chửi bới ầm là thấy bảo đi đâu đấy bằng xe đi ấy. Đến giờ ta thấy về đâu. Thế á? Ừ. Biết đi làm gì, nó đi chả thấy bảo bố bảo đi làm cái gì con thấy nói gì đâu. Thế lúc sáng thì anh bảo gọi cho mẹ. Xong mẹ cứ bảo đi báo công an hay làm cái gì. Sao phải làm thế? Bố bảo không cho làm thế cơ mà sao ra thì sồn lắm này làm gì đó. Đấy hôm qua thì lúc ăn cơm trưa đấy thì mẹ bảo nếu mà cứ thế thì nó về nó ra nó đi báo công an huyện đấy, còn huyện không huyện không được là về tỉnh đây, bởi thế bà mẹ này thế nó thế bố mới khuyên bảo thôi không nên làm thế đâu, cái đấy nó nhận nó nuôi con mình rồi, nuôi khi nào sinh đứa con bé ra hay tính bố bảo nó thế rồi chả nghe. Thế xong lúc chiều con định đi về nhà bàn chuyện với mẹ, xong con thấy mẹ ở nửa đường kia. Xong rồi mẹ cứ biết lấy đâu ra nhiều tiền ấy. Lấy về đây xong rồi đưa tiền cho chị Mận kia. Nó đi làm nó chẳng có tiền, nó về bố đã hỏi tiền nó đâu, chắc nó có chứ, nó đi làm về nó chẳng có một bố gì hỏi nó đâu. Còn nói bảo cho 500 triệu cho cái chị kia. Chị kia cũng nghe rồi. Thôi, sao để cho nhiều thế, cái gì mà 500 triệu thế. Mẹ ơi lấy 50 triệu ấy, xong rồi đưa cho, lấy cả vàng hoa tai rồi vòng cổ đưa cho chị kia, mà chị kia không thèm lấy luôn. Rồi chị cho cơm kìa. Vâng. Thế ở nhà thế nói gì đâu. Thế mẹ không nói cho bố tiền? Không,
bố bảo không cho xăng nữa, nó không xăng nữa, có cùng này ra nó lại làm thế rồi. Con đang bảo là con không đi về rồi mà mẹ cứ Thì bắt bố chả bảo thế đấy, bố bảo rồi con nó không về nữa, nó ở đấy nó cũng có người chăm sóc nó rồi, mình cũng phải lo gì đâu, cứ sồn sồn bà này buồn cười lắm, mà nhìn lúc về thấy nhùng nhằng lắm rồi. Thế bây giờ bố đi về xong bố nói với mẹ đi, xong bây giờ con ở đây con ở một mình thôi đấy, người ta ghét con người ta chạy lên trên kia ở hết rồi. Như thế nếu mà về nhà bảo cho mẹ biết bảo cả nhà chạy hết mỗi mình con ở đây á, nó còn sồn ra con chịu chết đấy, sau nó còn sợ nó còn tí nó còn đến đây nó bố tự nhiên hôm nay bố dế vào đây là bố dế lên mới dế vào đây một tí thăm con cái xong rồi lại đi vềละxong về là thế rồi. Bây giờ bố về nói với mẹ, tí nữa mẹ lại về đây, bây giờ làm thế nào được? Tí nữa tí bố về tối nay bố hãy tâm sự với mẹ, không nên làm thế. Làm như thế làm gì đó, trước sau nó khác tính, vợ chồng nó khác tính. Lúc đấy mình sinh cái đứa bé này ra thì lúc đấy nó hay tính mà, cái gì phải vội mà bắt bỏ ngay, trước sau nó cũng phải bỏ nhau chứ sao là không bỏ. Bây giờ con cũng nghĩ lại rồi, nếu mà anh bảo mà không lấy con ấy, con mà cũng không nuôi được con của con thì con cũng cho anh Bảo nuôi thôi. Thấy thế được không? Hôm nọ mẹ còn ra đây còn bảo đưa con đi phá thai luôn ấy. Thì chả thế, mày đi về đi làm về nó chả sồn nó nói thế, thế cháu bảo nó nói thế cho nó là nó bảo là không nhận, là nó bảo con đi phá thai đây, nhưng mà cũng không nên thế đâu. Hai cái gì thì mình phí lắm chứ, làm thế mình có lỗi. Thế bây giờ tí nữa bố lên gặp cái cháu bảo cái xem nó hình thế nào. Nếu mà mẹ cứ sồn thế nó đi tận như mà bố nói đấy, đi huyện đi tỉnh kia mẹ, nguy hiểm lắm đấy. Nó đi báo là người ta phải làm việc đấy, bảo không đi nữa, không nên làm thế nữa. Làm thế mai nó xấu cả mặt con mình. Cứ từ từ hết tính, từ nước bột đi, nghe đâu sáng đi đâu còn trường còn nghe máy nó còn bực cả bố cơ cái bà này đấy. Chuyện này khó khăn rồi đấy. Cái lúc đầu cháu nó bảo nó mà vẫn nhận thế này kia, bây giờ nó mày nó không thế đâu, và bảo không nhận. Thế chắc là mẹ nó cũng nghĩ nhiều sao, chả nghĩ một cái gì cả, cứ ở này đi, mai nó khắc biết hết, để ra nó lúc đấy hết tính, bảo rồi không nghe, chả nghe được bố cả. Sáng cứ sồn chửi bố, chửi bới biết đi đâu, hỏi đi đâu chả thấy thưa, khắc tối cái giết là đi lúc. Thế bố ở nhà mẹ nào chửi à? Không chửi đâu, nó cứ lo con nó mà, lo con thế này kia, có anh nhận con đấy nó lo, nó cứ chửi bới thôi, bảo bố ở nhà không có trách nhiệm, thế này kia bố có làm gì đâu, bố cũng có trách nhiệm chứ. Bảo ở nhà trông con không biết trông, rồi đi cho làm này thế kia, chịu khoang như thế này mà đấy, thằng kia lại không nhận nữa. Bây giờ bố về nhà bố khuyên mẹ như nào đi, con nói mẹ chẳng nghe đâu, mẹ toàn lôi con đi về rồi. Thế tính của nó thế đấy. Không thì bây giờ bố lên trên kia nói chuyện với anh Bảo một lần nữa xem nào, xem anh Bảo có nghe không. Tí bố lên xe nào, đổi với cháu bảo xem thế nào. Bây giờ bố cứ lên trên kia xong bố nói là mẹ làm đơn kiện lên trên tỉnh, lên huyện kia rồi, bố cứ nói thế đi, xong rồi nếu mà lên trên đấy thật ấy, thì cũng ảnh hưởng đến anh Bảo, ông bố cứ nói như thế xem anh Bảo có nghe không. Thế thì tí nữa là bố lên giờ thì xem gặp bảo xem nào, xem nó thay đổi với bố thế nào, chứ không mày tạp đấy mày cũng về này nhục lắm đấy, không đơn giản đâu. Con thấy cái chuyện này con cũng mệt mỏi lắm rồi đấy. Thôi bây giờ bố đi lên trên lên hỏi luôn đi. Thì bố đi luôn đó, đi luôn đi gặp cho hỏi xem nào, con thế nào.
không là bố đi đến đấy mà nó không thế nào là bố phải bắt nó xuống ở đây với con đấy, mình làm thế làm thế tí mẹ nó biết xem đấy nó mới làm căng ra. Cái miệng bố đi đi. Thì bố đi nhá, lên trên xem đã. Nó ở cái nhà ông nọ, Cái nhà hôm nọ bố đi, cái nhà xây đấy. nhà xây đấy gì, Vâng. cái cửa không có đấy gì. Vâng. Thế bố đi nhá. Tí nữa con ở nhà nhá, con dọn dẹp lại củi giết sau này băm vứt linh tinh để. Con biết rồi, lúc đấy con không có củi đốt, con băm cái miếng gỗ kia con đốt nó mới thế thôi. Băm xong dọn nó gọn chứ vứt thế chẳng quen tay. Con vừa mới nấu ăn xong thì nó con dọn, bố cứ đi. Đi dọn sạch sẽ vào đi nhá, bố đi nhá. Vâng. Sao? Đúng là làm lớn chuyện. Mấy hôm nữa mà lên công an, lên tòa án, lên tỉnh kia mà người ta cũng mà biết hết. Thế thì sau này lấy chồng gì? Chào bà nhá. Đây thì sao lại chuyển về đây? Dưới kia cũng ở chuyển đây làm gì đây? Thế để tôi hỏi xem cháu Bảo đi đâu rồi bà? Chứ bảo đi làm rồi. Thế thì về đến đây cũng thấy nó. Tôi về đây tôi bảo đây này, bảo bà đây này. Thì tí nữa cháu Bảo đi làm về bảo nó xuống nhà ở nhá. Cứ nhà dưới ở con chị dưới kia nhá. Cả bà cả nhà dưới kia sau này chuyển thế. Để nó ăn uống mình ở dưới kia có ăn chắc không, có tài không? Con đi đâu rồi? Cháu mình đi làm kiếm tiền rồi. Đi lập thuê kiếm tiền à? Chẳng biết lúc nào mới về trong cơ nhỉ? Cháu đi làm thì bà không biết được cháu về muộn nên về sớm. Tôi ra đây là tôi đi xuống kia tôi gặp mà mới cái con Sinh ở dưới nhà cũ, nhà ngồi suối kìa. Thế là nó bảo chuyển đến đây hết rồi. Thế là tôi phải lên đây gặp cháu Bảo nhưng mà lên đấy không gặp nó. Để cháu muốn gặp cháu bảo thì chờ cháu bảo đi làm về thì cháu gặp cháu bảo cháu có nói cháu bảo về bà về nhà nó không biết đâu. Thế là tôi lên tôi gặp đấy, cô đấy là tôi phải bảo nó đi về dưới nhà kia ở, không lên chuyển này đâu. Đấy, tôi lên đây thì tôi gặp cháu Bảo rồi, bảo là trình bày thế nào sao về chuyển nhà thế. Đấy, rồi tôi chưa biết nói chuyện ở đây đấy. Nếu mà biết là nó sồn sồn rồi, sáng nay nó sồn sồn nó đi rồi, biết đi đâu ấy, nó bảo đi báo công an là tỉnh về đấy. Như thế là mày gửi đến cháu Bảo ấy, lên thì trao đổi của nó một tí xem thế nào. Nếu không thì chuyển thì xuống dưới bác ở con Sinh dưới kia đi. Tôi còn chưa biết đâu, bây giờ tôi về đây tôi không gặp tôi mới nói thế rồi, còn tí nữa về nó về đến nhà nó sẽ hỏi tôi. Thế sao nó dở gương sao là không ở dưới kia là lên đây mà ở đây? Đấy, đó, làm về. Sao lại không ở dưới này mình chuyển tất lên đây hết này? Cháu Sinh thì bảo lên đây ở thì cháu Sinh lại không muốn lên. Ở dưới kia thì cháu Sinh cái làm con cho bà với cháu Mận. Cả mẹ của cháu Sinh nữa. Ở đây cũng cứ nói lên nhiều lần rồi. Bây giờ nó... Thế thì cháu bảo bà với cháu Mận lên đây ở cho cháu Sinh ở dưới nhường nhà kia cho cháu Sinh ở, cháu Sinh khác tự làm ăn không đâu nữa khác ăn. Không có cái việc gì đâu, cháu phải thắc mắc cái này. Tôi thắc mắc đấy, bởi vì là con gái của tôi một mình dưới kia là chả biết ai nó cho nó ăn được, bởi vì là nó vẫn nó được nhưng mà nó ai chăm sóc nó được đấy, như thế
Thế tôi mới ra lên đây tôi gặp nó, về đến dưới không thấy tôi phải chạy lên đây gặp cháu bảo xem nào. Cháu bây giờ thì cháu con gái của cháu đấy thì cũng chưa đến nỗi vất vả, chưa đến nỗi bụng to nhiều. Bây giờ cũng khóc nấu ăn được rồi, cũng khóc tự lập được rồi, không phải chờ ai ở ngoài nấu cho ăn nữa. Người ta không phải đi làm đi kiếm tiền đến nữa mới được ăn chứ người chờ người ta đem đến mồm cho mới ăn chứ nên cái gì đi lại làm khác làm ăn ngon thì nấu ngon, ăn không ngon nấu mà kệ người khác nấu là bỏ là chê bẩn, bữa cái này một cái khác vào. Chính cháu mà đem cơm cho cháu xin ăn, cháu xin cũng chứ chê bảo là làm cho bẩn cái đất cái rau ăn không được, cơm cái này cái kia. Thế bây giờ ở dưới kia để mẹ của cháu sinh lên lúc nào cũng bảo là bắt cháu sinh về nhà, nhưng cháu sinh không chịu về, cứ bảo là ở với cháu Bảo thì bảo là bỏ cháu Mận đi, cho cháu Bảo lấy cháu sinh. Nhưng mẹ của cháu sinh cứ làm cho gia đình nhà bà vất vả rồi, không ai chịu được cái cảnh như thế. Bây giờ gia đình ở không được cái cháu sinh thì chuyển lên đây cháu sinh khác làm các cháu sinh nấu ăn. Cháu Bảo vẫn cung cấp tiền nong cho cháu sinh chứ không bao giờ cháu sinh của cháu đâu. Đấy bây giờ ấy, nếu không là một tí cháu Bảo về đấy thì phải đi xuống dưới mà ở những cái ở với cháu sinh những kia. Nếu không là tôi về tôi nói cho vợ tôi biết là nó căng lắm đấy, tôi bảo vợ đấy nó đi đâu rồi, đi về tỉnh rồi đó. Chú đi lên đây cái thì như nào sao lại chuyển cả nhà lên đây? Chú biết à? Chú chả vào dưới rồi, vào nhà dưới mới có sinh rồi đấy. Nên chú phải chạy đến đây gặp cháu thì nào cho bố trí cho nào để trao đổi chú nào vấn đề gì. Thế chú sang đâu chưa? Sang một lúc rồi, vừa bỏ một lúc. Kẻ không Có vấn đề gì thì chú cứ nói luôn đi. đấy bây giờ chú lên thế này, chú trao đổi thế này. Cái vấn đề đấy thì là đây chú lên đây xong rồi lên trên này có việc xong chú mới dễ mà đi thăm đứa con gái ra đấy, nó chả có ai nhà mà chuyển nhà lên đây rồi bỏ nó một mình ở đấy. Ai bảo cô suốt ngày về làm khó nhà cháu? Thế thì Cháu không ở được thì cháu chuyển cả nhà lên đây ở thôi. thế chú vừa phải chạy lên đây gặp cháu cái xong thì chỉnh là Sinh thì bảo là đi về với mẹ không chịu. Ở đấy thì suốt ngày mẹ thì ra đây làm phiền. Thế bảo lên trên này chuyển về nhà trọ ở đây cũng chịu. Cháu bực lên cháu chuyển nhà cháu lên đây xem thế nào. bây giờ ở dưới kia thì anh chăm sóc nó để chú hỏi. Vẫn cứ thế mà. Ở đấy thì ở chứ ở một mình thì chứ, nhưng mà điện thoại bây giờ có rồi. Có gì thì gọi cháu thôi. Ăn uống thì cháu vẫn mang đồ ăn xuống. Tiền nong tiêu những cái thứ nhỏ nhỏ thì cháu vẫn cho mà. Có phải là cho ở đấy là xong đâu. Cũng như lần vừa rồi thôi. Chẳng qua ở khác chỗ một tí. Chứ ở chung nhà này phức tạp quá đi. Thế Bây giờ nếu không được về là nữa. chú tính cái này, không được thì phải đi chuyển xuống dưới ở của nó chung ở đấy đi, không làm này không an toàn. Chú phải chưa nói cho vợ chú biết nhá. Thế thì Sáng nay chú nó sồn làm với chú đấy, bảo về nó đi làm cơm đi đâu của tỉnh ấy, của huyện ấy. Cái đấy nó làm cái gì mà nó bảo làm cái gì cái đấy, cái đấy từ từ tính. làm cái gì? Không biết được, rồi chú thế mà rồi bố biết khóc chú là đi rồi. Sáng nay nó thấy về đâu, gọi chẳng thấy được. Sáng nó cứ nói với chú bảo là cái đấy kia xong là nó đi làm cơm, nó đi đâu của huyện kia. Nộp đơn. Đồng quân kia thì báo công an thì Kiện cáo cháu à? cũng biết nó không bảo chú đâu. Đấy rồi cháu phải nghiên cứu đấy, nghiên cứu cái vấn đề đấy, không là tí nó thật nó làm như thế là lúc đấy là về là bảo là có con sinh cái đấy nó làm thật thế là chết rồi. Lúc đấy là lúc đấy không đúng đứa bảo lãnh kiểu nó chạy đấy, kể cả bà nó làm gì làm. Chắc chú đuổi cháu chứ làm Ôi gì gì? có ai làm thế. Bây giờ với lại cháu mới sinh đâu có cái gì đâu, ai giải quyết cho. Nó
Chú chứng nó cứ về đấy chẳng có, bây giờ làm theo pháp luật thì chứng cứ chẳng có. nó về cái tôi nói với chú mà là bây giờ cháu là công nhận con gái của nó đó. Thế kia cứ ăn cứ còn người chồng nhau cứ kệ. Chắc cô dối thôi chứ còn gì sao, có cái điều gì mà Lấy hay không kệ nó. làm cái đấy phải có trình tự hết đấy chứ không phải là thích làm thì làm đâu. Thích mang đơn đến tận tỉnh mà gửi nộp trên tỉnh thì người ta xuống giải quyết cho luôn à. Về đấy Có bây cái giờ việc nhá, gì? bây giờ nó làm nhưng mà nó không nói nó bực quá nó làm ấy thì nói là nó làm nhưng sau là cháu Cứ để cho cô làm xem ra cái trò gì không. Chú muốn chương trình muốn nói thế nhưng mà nhắc trước rồi chú sợ lắm cái bà này càng ghét này sợ. Nghe hay thế. Khéo lại hai vợ chồng chú lại bày kế để về dọa cháu gì. Không phải bàn gì dọa gì đâu, nói thật như thế. Chắc là bày kế về dọa cháu rồi. Cái vấn đề đấy cháu phải cứu ấy, nếu không là thì cháu phải chuyển đi xuống dưới mà ở với con Trinh đi. Không là tí cô nó lại đến đây là nó thấy mỗi con Trinh đấy là thế chú về chú không bảo đâu. Kệ thôi. Nó lại về mà nó cái gì nó cũng đến nhà cháu như này ấy. Nó về đấy có xe máy nó đi mà. Cháu còn đang muốn làm như thế để cho cô lên đón Sinh về đây. Bây giờ chỉ cần cái Sinh đi về nhà một cái là cô sẽ không nói gì nữa. Bởi vì từ đầu cô chỉ muốn cho Sinh về nhà để cho cô chăm sóc thôi. Còn cái đứa con thì sau này cô phải tính sau. Đấy. Còn tự nhiên được 1-2 ngày cô lại quay về bảo cháu là về bỏ vợ cháu đi xong là sang đấy để lấy con gái của nhà chú. Làm gì cái chuyện đấy? Làm thế sao được? Với lại mà cái chuyện này mà làm giải quyết thật ấy là người làm đơn phải là cháu mới đúng. Chú phải hiểu thế chứ không phải là bên gia đình chú làm đâu. Cháu là người bị hại đấy. Nếu mà xem xét soi kỹ vào từ cái đợt ngày trước ấy là bên gia đình chú phải chịu đấy. Con gái chú là người trực tiếp phải chịu cái hậu quả cái việc này. Đấy, người gây ra cái chuyện này đấy. Chú còn nhớ không đây? Thì vấn đề này thì nó mà đúng ra cô nó càng làm thế này Không làm gì được ai cả. Vẫn ảnh hưởng đến cái việc của cháu đi làm. Cháu đã không muốn làm to cái chuyện này ra rồi, không muốn nói rồi. Sao nhưng mà nó ảnh hưởng đến kinh tế lúc đấy. Mà bên gia đình chú cứ muốn làm to chuyện này ra. Chú có tôi làm thôi, chú có bảo bình tĩnh cứ cho nó sinh ra đứa con trong bụng đã hay tính. Thế tại sao cô Đấy, lại làm thế? nó cứ sồn sáng nay nó cứ chửi mình thôi, chửi chú thôi. Tôi bảo chửi cái gì? Cứ bình tĩnh, cái gì cái nó không thích về nó ở đấy nó có người báo chăm sóc rồi bảo đấy. Cả nhà nó chăm sóc mà. Muốn nói muốn làm gì rồi. Nó thì không nghe đâu, biết gì đâu. Làm mấy cái này ra thì ảnh hưởng đến nhau chứ. Ảnh hưởng đến Cả cháu. cả không cả buổi hôm nay cả ngày cắt giờ tầm trưa đã thấy về cái gì là Làm ầm ĩ lên xong rồi sau này là con gái chú lại không lấy được chồng, lại xấu mặt, lại hỏng cả đời luôn đi. Lúc đấy quay ra để trách cháu là tại cháu nhé. Cháu đã không muốn nói rồi đấy. Cháu đã chấp nhận rồi là phải nuôi con của mình rồi, chăm lo cho sinh như thế rồi, cho thậm chí là cháu còn đồng ý cho ở chung nhà rồi. Như thế rồi chưa được thì còn muốn làm cái gì nữa. Đấy, bây giờ tại gia đình chú làm cháu áp lực quá, khó chịu quá, cháu chuyển nhà cháu lên đây ở. Còn làm khó cháu nữa, mấy đứa cháu chuyển cả nhà cháu đi mất hút luôn đấy. Lúc đấy đừng mà tìm để bảo cháu là cháu không có trách nhiệm gì nhá. Đừng có mà làm khó cháu đấy. Sẵn sàng cái chuyển nhà chỗ khác luôn, không mọi người bên gia đình chú cũng tìm thấy luôn đấy. bây giờ cái xe tính thế nào Quan trọng vấn đề đấy, cháu bây giờ cháu còn nhiều cái nữa, cháu nhất không là nói. bây giờ chú bảo này nhất bây giờ thứ nhất là Chú cứ về bảo với vợ chú đi. chuyển ra ngoài ở con Đừng có mà cậy mình có ít tiền xong là muốn làm gì thì làm đâu. Hôm qua còn mang cả tiền ấy ra để mua chuộc của cháu kìa. Không biết có phải chú bày cái đường này ra không hay là cô ấy tự làm? chú có nói đâu, chú không bài cái gì vé gì hết, chú bảo thế nó nói bảo là chú hôm kia đấy nó bảo chú bảo thôi như thế này tính xem và tôi vừa bảo để nó đi tiền lương nó lên đi cho tôi về cho nó bỏ cháu ấy cháu lấy con sinh này bảo từ từ nó khác bỏ cái gì đâu phải mua chuộc tiền làm gì
chú bảo Không đi. phải bỏ cái gì hết, không có chuyện bỏ gì ở đây. Không phải mua chuộc hay là cho tiền bạc thì cháu hết. Nói với chú rồi, với cô rồi. Cháu không bao giờ bỏ vợ cháu đâu, phải nói trước thế. Nói nhiều lần lắm rồi đấy. Cái thứ nhất đấy bây giờ là cháu là thứ nhất là cháu bỏ cho cơm hay nào. Đấy. Bây giờ cho bác gái kia nó sụt lập căng lắm. Đó, lúc đấy nó mà làm ra lúc đấy nó ảnh hưởng đến cháu là cháu lại không trách chú đâu. Nó mà căng quá là chú bảo nghe nó chú chạy nó chú không biết nó kẻ nó làm đấy. Vợ chú thích làm thì cứ làm thôi. Chú nói rồi. Muốn làm gì thì làm mà cháu có làm sao đâu. Bây giờ nghiên cứu cái mức này rồi cháu trao đổi như thế. Đấy, chú chỉ nói thế thôi. Chẳng có gì mà trao đổi hết. Mệt lắm, đơn giản đâu, bà nó không về thì không nói, mà nó về thì phức tạp lắm. Nó đi Nhật Bản về là nó phức tạp lắm, không phải đơn giản đâu. Nhiều lúc chú còn mất ngủ của nó ấy. Một lần chú nói chuyện với chú với cháu này rồi. Đấy, bây giờ là cái thứ nhất là thứ hai là cháu phải nghiên cứu xem là đi xuống dưới ở con xin đi. Không. Đấy. Bây giờ ấy, cô chú phải thống nhất với nhau, nói chuyện phải giống như chú chú vừa nói ấy, là không phải làm gì hết, cứ thống nhất như ban đầu là chú với cháu nói chuyện rồi. Từ lúc cô chưa về cơ, thống nhất rồi là cho cái sinh ở với cháu ở đây. Thì là cô ấy không được làm khác ý như ý của chú ấy, hai vợ chồng phải thống nhất với nhau. Bây giờ chú thì cứ bảo là cho con gái vợ ở với cháu để cháu chăm sóc. Còn cô thì không đồng ý, cô thì cứ đòi đưa sinh về, xong bây giờ lại đòi là cháu bỏ vợ xong là đi lấy cái sinh. Ai mà chấp nhận được. Cái này ý chú này bạn của nó mà chị đã xem nó đi về. Vợ chú mà nghĩ được như chú thì cháu mới về nhà cháu ở, thì cháu mới cho sinh ở đấy. Còn không thì cháu không nghe, cháu vẫn ở đây. Bạn nó xem đã, xong làm cái trò gì này bạn này. Nó làm gì nó chỉ nó qua tí xong rồi nó đi không bảo chú biết tế đâu. Đấy, vợ chồng chú nói chuyện đi, cháu không biết được. Bây giờ chú kể cả cho vợ chồng chú cứ bàn nhau rồi là tính kế rồi là giả vờ nói dối cháu bảo đi viết đơn hay là nộp đơn ở trên huyện hay tỉnh hay gì đấy, nói chung là cháu không biết cái chỗ đấy đâu. Cháu chẳng sợ gì hết, có làm sai gì đâu. Cháu chưa nộp đơn là tốt lắm rồi, không muốn làm hại ai rồi. Cái đấy tự nhiên là cháu cứ Cái đấy cháu nói chú biết mà, chú hiểu mà. chú sao mà không hiểu, chú hiểu quá. Thế sao vợ chú không biết gì? Cứ đi làm xa về là bắt đầu là tưởng con gái mình bị người ta hại rồi là cứ làm theo ý của mình thôi. Không phải là làm thế đâu, quá đáng lắm Anh đấy. nhận nó là nó cứ lo về với chú mà về nhà với bạn con đi làm thế. Cháu đã nhận nuôi đứa con trong bụng cái sinh rồi thì còn cái nào tốt hơn nữa, như thế là được rồi. Chú bảo đấy, nó nhận nó nuôi rồi. Con chú có lỗi gì? Cái gì mình chủ mà làm chịu anh thế. Không nghe nó làm cái tội. Chú về nói chuyện với cô đi. Tôi này cũng nó về cũng cái tận được nó xem nó nào vậy mà nó không được gặp cháu. Cô mà không thống nhất với chú như thế là cháu không được về. Cứ cho sinh ở đấy một mình. Cháu cứ cho sinh ở đấy một mình xong là để cho cô ấy đón sinh về. Nó đi lên xong là mai nó thăm đi cả nó. Thì chú về Thế thôi. Tối nay nó về nhà nó bảo. Còn nếu mà cô phải lên đây nói chuyện với cháu nhá, nói chuyện đàng hoàng vào, nói chuyện với chú ấy bảo là đấy bây giờ thì con gái của cô sai như thế thì cháu cô không nói gì nữa, cháu trở về nhà cháu xong là cho con gái của cô ở đấy với cháu, cô phải nói như thế thì cháu mới nghe, thì cháu mới chấp nhận là vẫn giống như chú cháu mình bàn nói chuyện với nhau thống nhất từ đầu ấy. Còn cô mà cứ đòi làm theo ý của cô, cháu không được về đấy, cứ cho sinh ở đấy rồi cô có thể đón sinh về rồi, cháu không mấy đâu quan tâm đâu. Chú chỉ nói thế thôi, cũng không nói nhiều đâu. Thì trao đổi với cháu thế thôi, cái gì tối nay chú về trao đổi với của chú xong là cái gì mai nó có thể gặp cháu nhá. Đấy, vợ chồng cứ ngồi nói chuyện chú về rồi, chú về khai trao đổi với nó xem nó để chỉ nhá. bên nói chuyện với vợ chú đi. Còn nếu mà cháu mà làm thật ấy, nộp đơn hay là cháu cái sinh ấy, con gái của chú là người phải chịu tội đấy, người có tội đấy.
nó mà đi nộp đơn đấy nhưng mà không biết có nộp Cháu không nói gì, cháu chưa làm gì. Bên nhà chú đã đòi đi làm đơn rồi. Đơn cái gì? Người đi tố cáo là cháu có đúng ấy. Chính cái Sinh là hại cháu ấy. Rõ ràng như thế rồi cô chú còn chưa hiểu mà bảo là cái này là tại cháu cháu này. này cũng về chúng ta rồi nó xem có gì chú bỏ qua. Cháu chỉ cần nộp cái đơn lên cái là con gái chú ấy, cháu phải nếu mà nó là xử lý luôn ấy. còn đơn rồi thì về công an này lắm đấy. Và bây giờ có thai thì cô cháu không muốn nói. Không khổ được rồi. Thế đây chú về nhá. Về nói với cô đi. Làm quá thì cháu một bên là cháu nộp đơn lên đấy. Cháu còn nộp đơn lên thì không xong đâu. Suốt ngày lên đây rồi mấy cái vấn đề nói đi nói về. Cứ thử xem. Cứ dồn anh quá đến lúc anh bực lên anh không phải nghĩ cho ai gì hết. Anh ấy đích thân anh đi viết đơn anh đi nộp luôn. Anh nộp đơn một cái là Sinh bị xử lý luôn đấy. Chứ không phải là mình là anh có lỗi đâu, có tội đâu. Đúng không bà nhỉ? Sinh hại cháu như thế cháu đã không muốn nói gì, không muốn làm gì rồi. Bây giờ mẹ của cái Sinh mà cứ muốn kết tội cháu thế. Cháu để xem, để mai kia xem cô ấy có lên gặp cháu nói chuyện không. Còn nếu mà làm khó khăn quá là cháu sẽ xuống tay, cháu sẽ viết đơn luôn. Cháu sẽ gửi đơn lên công an là sẽ có vấn đề luôn. Họ sẽ giải quyết cho luôn. Lúc đấy là cái Sinh sẽ phải chịu tội đấy. Không phải đùa đâu. Nhưng cho bà nghĩ như thế. Bây giờ không riêng mình cháu mà cháu Sinh không đồng ý mà cháu Sinh có thai với cháu được. Cũng từ hai bên cũng có khuyết điểm với nhau thật. Nhưng mà mẹ cháu Sinh chăm dâu cái đổ rồi cho cháu. Tại cháu ấy, con gái của trường nó mới bị tại con gái của cô ấy. Con gái sao lại bà đâu là nhà ngã đâu là giường, phải biết cái đứa chứ, cái bị chịu của mình chứ, biết người ta có vợ thì sao lại cứ lăn vào làm cái gì. Với câu này thôi. Cháu còn nộp đơn lên cháu làm cho một cái thì thôi rồi. Phần này là kể cả có thai thế thôi, người ta cứ sử dụng theo luật mà làm thôi. Bây giờ cháu lấy thuốc đi để cho cháu uống thì cái này thì cháu chẳng mất kiểm soát được còn gì nữa. Bây giờ cháu cứ làm đi xem mèo nào cắn cổ mèo nào. Chắc là bà nó không phải khéo lại là mẹ của cái Sinh á, cháu mà nộp đơn lên khéo là phải về xin cháu đấy. Chứ không phải là cháu đi cháu sợ nhà đấy đâu. Thì cũng mà đùa, không muốn làm, không muốn nói thì thôi, thích làm khó người ta. Cứ thử xem, chờ xem cái cô ấy nó làm cái trò gì. Nếu mà quyết định như thế là làm khó gia đình mình là cháu sẽ nộp đơn luôn, không nói nhiều đâu. Bây giờ mà bà nó cũng bảo làm đơn, cháu có biết đơn làm gì nộp lên tòa án trước đi, xem ai thắng ai, mèo nào cắn cổ mèo nào. Bà nó làm gì bà nó khác chịu nữa, mình chắc là bà nghĩ cháu không bị vào cái vòng xoáy giống bà nó nói đâu. Chắc là cứ nghĩ là cháu không biết gì ấy gì. Bà cứ tưởng là bà thông minh hơn mình ấy. Cứ xem tình hình thế nào bà. Cháu phải biết cách có cách xử lý. Giờ cứ cho Sinh nó ở đấy một mình á. Cơm nước thì vẫn cho, vẫn cho nó lười nấu mình mang đi cho. Thế thôi. Em bé ngủ rồi không? Em bé ngủ. Bà nó cứng, bà của mẹ cháu Sinh cứng, mình phải làm cứng hơn nữa đi. Không để cho nó đàn áp mình nhiều. Đợt vừa rồi nếu mà bố cái Sinh mà không về nói chuyện đàng hoàng với cháu có nộp đơn xong lâu rồi. Bố Sinh bảo thôi đấy, như thế thì con gái chú có lỗi thế, cháu không phải làm thế nữa. Thì bố Sinh nói thế cháu mới suy nghĩ lại chứ. Ai ngờ đâu, bây giờ mình càng nhân nhượng thì nó càng làm khó mình thôi. Mệt quá, mới đi làm về là có chuyện rồi. Này đi đâu em? Đi làm việc, đi kiếm tiền này.